Xin chào cả nhà thân yêu. Một món ăn thay thế cho mùa hè nóng bức đây các bạn nhé. Đây cũng là một trong những món ăn đại diện của mùa hè Hàn Quốc và được rất nhiều người Hàn lựa chọn. Không chỉ thế, cả những bạn trẻ Việt Nam cũng yêu thích món này đấy. Các bạn cứ thử hình dung xem, giữa cái trưa hè nắng oi ả, có một tô mì lạnh khun mát đến tận dạ dày thì thật là tuyệt vời đúng không nào? Và ngay bây giờ hãy theo dõi hết video để biết công thức làm nước dùng và món mì lạnh của người Hàn nhé. Mini chia sẻ lại cái công thức làm nước dùng rất là đơn giản, ngon ngọt và thanh mát cho món mì lạnh ngày hè nhé. Hành tây này, củ cải khô này, nấm tươi này, nấm này gọi là Thuco Persert đấy. Cho càng nhiều thì nó càng ngọt các bạn ạ. Thêm vài miếng tảo bẹ khô nữa, mình đã rửa sạch đi rồi. Mình thêm vài trái ớt tươi, các bạn có ớt khô cho vào cũng được. Và cá trống khô các bạn nhé, cá trống khô thì mình đã sao qua rồi. Sau đó mình sẽ bỏ hết các nguyên liệu này vào trong cái nồi và mình đun. Các bạn sẽ đun cho mình khoảng tầm 20 đến 25 phút. Sau khoảng thời gian đó thì nước dùng của chúng ta sẽ rất là ngọt. Nó ngọt một cách tự nhiên, thậm chí ngọt hơn nước dùng ở nhà hàng đấy các bạn ạ. Và sau 25 phút đun thì nồi nước dùng của chúng ta đã hoàn thành. Bây giờ thì mình sẽ lọc nước qua một cái rổ như thế này để chúng ta gạt bỏ phần bã đi và mình sẽ thu được phần nước dùng rất là trong và ngọt. Và các bạn nhớ cho thêm vào cho mình 1-2 thìa giấm này, rồi thêm 2-3 thìa đường tùy theo cái khẩu vị của các bạn, và thêm cho mình một chút xíu muối hồng nữa. Khuấy đều lên. Sau đó các bạn đợi cho cái nước dùng nó nguội đi và các bạn sẽ mang vào trong tủ lạnh để bảo quản ở trên ngăn đá nhé các bạn. Sau khoảng 10-15 phút các bạn kiểm tra, nếu thấy nước dùng nó đã tạo thành một lớp đá mỏng hay còn gọi là đá non đấy, như thế là đã đạt yêu cầu món nước dùng để chúng ta thưởng thức với mì rồi đấy. Bây giờ mình chia sẻ công thức làm nước sốt để ăn với món mì lạnh rất ngon. Hàm lượng chi tiết các bạn tham khảo ở trên màn hình. Mình sử dụng tương ớt đặc, ớt bột, hạt vừng và dầu của hạt vừng, nước tương, giấm táo, thêm vài thìa syrup từ ngũ cốc cho nó ngọt. Cuối cùng các bạn thêm cho mình một chút xíu tỏi bằm. Đánh đều hỗn hợp đấy lên và các bạn để nghỉ khoảng tầm 15-20 phút sau thì sẽ ngon hơn nhé. Việc còn lại là chúng ta sẽ đi luộc mì. Trong khi chờ nước sôi thì chúng ta sẽ tách sợi mì ra bằng cách là xoa tay như thế này. Cách này sẽ làm cho sợi mì nó sẽ tơi ra và chúng ta sẽ kiểm tra được độ dai của mì đấy. Khi nước đã sôi bùng lên như thế này, mình cho mì vào luộc. Chúng ta đun sôi trong tầm 4-5 phút thôi. Sau đó các bạn sẽ xả mì dưới cái vòi nước ấy. Chúng ta xả thật là sạch. Làm cái cách xả mì ở dưới vòi nước lạnh như thế sẽ giúp cho phần nào cái chất bảo quản trong mì được giảm bớt này, rồi giữ cho mì không bị dính vết này. Đồng thời nó cũng giữ được cái độ dai nhất định của mì. Khi rửa sạch mì rồi, các bạn chuẩn bị cho mình một cái tô nước đá và các bạn thả mì vào trong đó, ngâm khoảng tầm 3 phút. Sau đó mới vắt đi và đặt vào tô để thưởng thức nhé. Như vậy sẽ làm cho mì sẽ dai và ngon hơn đấy. Và sau vài phút ngâm trong nước đá lạnh, các bạn sẽ vắt mì, vắt cho nó ráo nước, rồi chúng ta sẽ đặt vào một cái tô. Rồi các bạn trình bày thêm một vài nguyên liệu đi kèm để ăn cho nó ngon hơn. Ví dụ như là dưa leo thái chỉ này, củ cải muối thái chỉ này. Mình thì mình có dùng một chút củ cải muối với nước củ dền, vừa đẹp mắt mà lại vừa ngon miệng nữa. Nó có một cái vị thanh thanh mát mát cũng rất là ngon. Món mì lạnh ăn kèm với trứng luộc là phù hợp nhất các bạn nhé. Tuy nhiên nếu thích các bạn cũng có thể bổ sung thêm vài lát thịt heo, thịt bò nhé. Bây giờ thì đổ nước dùng lên trên và chuẩn bị thưởng thức nhé. Đây chính là cái phần nước dùng mà bảo quản trong ngăn đá đấy các bạn. Nó đã tạo thành một lớp đá mỏng như thế này, rất là mát lạnh luôn. Sau cùng các bạn nhớ cho cái phần nước sốt mà lúc nãy chúng ta đã chuẩn bị đấy. Các bạn cho vào 1-2 thìa tùy theo khả năng ăn cay của các bạn. Mình thì chỉ ăn được 1 thìa nước sốt này thôi. Nhưng mà người Hàn họ ăn rất cay, họ có thể cho 3-4 thìa nước sốt rồi đấy. Trộn đều lên và chúng ta thưởng thức nhé. Vừa rồi Mini đã chia sẻ xong công thức nước dùng và món mì lạnh của người Hàn. Vừa ngon, vừa dễ làm mà lại bổ rẻ. Các bạn hãy vào bếp thực hiện món này cho những ngày hè nóng bức nhé. Làm tại nhà thì nó sẽ ngon hơn và đảm bảo hơn rất nhiều. Nếu thấy video của mình hữu ích, hãy dành cho mình một nút like, share video cho bạn bè người thân và nhớ bật nút chuông thông báo vì Mini còn quay trở lại với những chia sẻ hữu ích tiếp theo.
Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở chia sẻ tuần sau. Bye bye.